Điều đầu tiên, bắt đầu từ hôm nay, rất chăm chỉ học tập, khéo giữ khẩu nghiệp, không nói lỗi người. Tu hành của Tịnh Tông bắt đầu tu từ chỗ này. Lỗi là gì? Lỗi lầm. Bạn xem trong Đàn Kinh, phương pháp Lục Tổ Đại Sư dạy người hoàn toàn như nhau. Lục Tổ nói, nếu là người chân chánh tu hành thì không thấy lỗi thế gian. Ngày nay chúng ta tu hành sở dĩ không thể thành tựu, nguyên nhân là do đâu? Ngày ngày xem thấy lỗi lầm của người khác, mắt xem thấy lỗi lầm của người khác, tai nghe được lỗi lầm của người khác, trong miệng nói lỗi lầm của người khác. Đây gọi là tạo nghiệp. Ngày ngày không ngừng đang tạo nghiệp. Niệm Phật còn muốn giảng sanh, việc này không thể nào được. Cho nên sau khi đọc kinh này rồi, chúng ta biết được tại vì sao người niệm Phật không thể giảng sanh. Ngày trước, lão cư sĩ Lý Bỉnh Nam Đại Trung thường nói, một dạng người niệm Phật chân thật có thể giảng sanh chỉ có 1-2 người, 1-2 phần vạn. Tại vì sao nhiều người niệm Phật như vậy mà không thể giảng sanh? Bạn đem 10 câu kinh văn này đọc qua vài lần, bạn liền hiểu rõ họ tại vì sao không thể giảng sanh. Họ không có thật tu. Họ không hiểu được đạo lý này, không hiểu rõ chân tướng sự thật. Tây phương gọi là tịnh độ. Bạn nghĩ xem cái gì gọi là tịnh? Hơn nữa Phật ở trên kinh lại nói, tâm tịnh thì cõi Phật tịnh. Mắt nhìn thấy là lỗi lầm, nghe là lỗi lầm, nói là lỗi lầm. Tâm của bạn làm sao thanh tịnh được chứ? Tâm không thanh tịnh thì làm sao có thể sanh tịnh độ? Cho nên niệm Phật cũng không hữu dụng. Một ngày niệm 10 giảng câu Phật hiệu, niệm 100 giảng câu Phật hiệu đều không thể giảng sanh. Vì sao vậy? Tâm không thanh tịnh. Khẩu nghiệp quan trọng hơn bất cứ thứ gì. Tại vì sao chúng ta có thể tạo khẩu nghiệp? Tìm nguyên nhân của nó. Sở dĩ bạn tạo khẩu nghiệp chính là bạn thấy lỗi lầm của người, bạn mới tạo khẩu nghiệp. Nếu như bạn ngày hôm nào không thấy lỗi của người khác, Lục Tổ đã nói không thấy lỗi ở thế gian, thì bạn chắc chắn sẽ không tạo khẩu nghiệp. Người chân thật tu hành không giống như người phàm phu thông thường chúng ta. Người phàm ngày ngày thấy lỗi của người khác. Người chân thật tu hành trái ngược với chúng ta. Họ ngày ngày thấy lỗi của chính mình, không thấy lỗi của người khác. Phàm phu chúng ta là ngày ngày thấy lỗi của người khác, không thấy lỗi của chính mình. Chính mình không có lỗi lầm thì liền tạo 3 đường, liền phải đọa 3 đường. Có thể ngày ngày thấy lỗi chính mình mà không thấy lỗi người khác. Con người này trình độ hướng lên trên. Chúng ta phải làm thế nào mới có thể không thấy lỗi lầm của người? Làm thế nào mới có thể làm được đây? Nếu muốn chân thật làm được, chỉ có một biện pháp, đó là rõ lý. Bạn đem đạo lý làm cho thông, chân tướng sự thật hiểu tường tận rồi, bạn liền biết được tất cả chúng sanh không có lỗi lầm, mà lỗi lầm đều ở bên phía chính mình. Tất cả chúng sanh chân thật là không có lỗi lầm. Vì sao nói tất cả chúng sanh không có lỗi lầm? Đạo lý này rất khó hiểu. Bạn cần phải hiểu rõ chân tướng sự thật. Chân tướng sự thật là gì? Phía trước nói qua, quán pháp như hóa. Họ làm gì có lỗi lầm? Lời nói này vẫn là khó hiểu. Chúng ta nêu một thí dụ để nói. Tôi nghĩ mọi người đều xem qua điện ảnh. Điện ảnh khi đang chiếu ra chỉ có một màn bạc. Màn bạc này phần nhiều là dùng vải trắng mà làm ra. Khi phim ảnh chiếu lên, hình ảnh hiện ra rồi, bạn thấy ở trong mắt, có lúc xem thấy cười, có lúc xem thấy khóc. Điện ảnh có lỗi lầm hay không? Không có lỗi lầm. Nó không có thứ gì. Hình ảnh không phải là người thật, đang diễn biến, biểu diễn, hình tượng mà thôi. Tại vì sao hình tượng này có thể lôi kéo cảm tình của bạn?
Bạn đã bị nó xoay chuyển thì bạn quá đáng thương. Nó không có lỗi lầm. Lỗi lầm là ở chính bạn. Nó chẳng qua là hình ảnh mà thôi, là mộng huyễn màu ảnh, là giả mà, không phải là thật. Nó không phải là người thật, là giả thôi. Tại vì sao bạn có thể sinh ra vọng tưởng phân biệt chấp trước? Bạn đã dính tướng rồi. Nếu như bạn biết đó là giả, đó là một hình tượng, hoàn toàn không phải là thật, bạn hiểu rõ những chân tướng sự thật này, trong tâm bạn liền như bất động. Trong cái hình tượng này nhất định không có phải quấy thiện ác. Đây mới là chân tướng sự thật. Người tận hiểu được, người mê hoặc không hiểu được thì thiệt thòi. Bạn bị nó mê hoặc, bạn thiệt thòi rồi. Bạn khởi tâm động niệm, bạn ở nơi đó tạo nghiệp. Người chân thật tường tận, đó là mộng huyễn bào ảnh. Cho nên họ thấy rồi, nghe rồi, họ tuyệt đối sẽ không khởi tâm động niệm, nhất định không phân biệt chấp trước. Tâm của họ chính là quán pháp như hóa, tam muội thường tịch. Cho nên bạn ngày ngày xem phim ảnh, ngày ngày xem truyền hình. Phải biết, phải hiểu được, xem truyền hình là quán pháp như hóa, tám muội thường tịch. Các vị đối diện với truyền hình mà tu hành Bồ Tát. Công phu của bạn từ ngay chỗ này mà rèn luyện. Màn hình đó là giả, tuyệt đối không phải là thật. Bạn biết được cái màn hình này là giả, sau đó biết được cả thảy thế giới này, tất cả cái này thấy đều là giả, không có thứ nào là chân thật. Trên Kinh Kim Cang đã nói: phàm sở hữu tướng giai thị hư vọng, tất cả pháp hữu vi như mộng huyễn bèo bọt. Bạn xem thấy cũng tốt, nghe thấy cũng tốt. Tâm địa của bạn thanh tịnh, như bất động, không nhiễm một trần. Bạn liền vào được cảnh giới này. Người vào được cảnh giới này không tạo nghiệp. Tâm địa thanh tịnh từ bi. Từ bi từ chỗ nào biểu hiện vậy? Từ phía sau khéo giữ khẩu nghiệp, đến thanh tịnh vô nhiễm. 6 câu này biểu hiện ra là đại từ đại bi. Cần phải thanh tịnh mới có từ bi. Tâm không thanh tịnh lấy đâu ra từ bi chứ? Do đây có thể biết 4 câu phía trước này quan trọng nhất là 2 câu quán pháp này. Quan trọng hơn bất cứ thứ gì. Người có thể quán như vậy thì sẽ không tạo nghiệp. Tâm thanh tịnh, biết được tất cả hiện tướng này. Họ thị hiện là thiện, mặt này tốt, chúng ta phải nên bắt chước. Họ thị hiện ác, mặt đó cũng tốt, nhắc nhở chúng ta không nên phạm cái lỗi lầm này. Cho nên tất cả thị hiện đều là thầy của ta, đều là thiện hữu của ta, đều là giúp chúng ta tinh tấn, đều là đang thành tựu đạo nghiệp của chúng ta. Bạn xem, tâm hạnh của Bồ Tát cùng phàm phu chúng ta chân thật là không giống nhau. Trích lục từ Kinh Vô Lượng Thọ giảng giải, tập 211.